Xin chào các bạn. Chile, tên chính thức là Cộng hòa Chile. Đây là một quốc gia nằm ở phía tây của Nam Mỹ, là nơi sinh sống của 19.458.000 người, nhưng diện tích của quốc gia này lên tới 756.102 km². Nhìn trên bản đồ, Chile giống như một quả ớt. Nó cũng là một trong những quốc gia dài nhất thế giới, với chiều dài từ Bắc xuống Nam lên tới hơn 4.300 km, nhưng chiều rộng từ Tây sang Đông trung bình chỉ là 175 km. Lãnh thổ Chile chạy song song với đường bờ biển Thái Bình Dương ở phía Tây, còn phía Đông là dãy Andes, tạo thành biên giới tự nhiên của quốc gia này. Chile giáp với Peru ở phía Bắc, Bolivia ở phía Đông Bắc và Argentina ở phía Đông. Họ cũng tuyên bố chủ quyền với một số hòn đảo, bao gồm đảo Juan Fernández, Desventuradas, Isla Salas y Gomez và đảo Phục Sinh ở vùng Polynesia của châu Đại Dương. Ngoài ra, quốc gia này còn tuyên bố chủ quyền một phần lãnh thổ châu Nam Cực. Tuy nhiên, tuyên bố này đã bị bác bỏ bởi Hiệp ước châu Nam Cực. Chile bị Tây Ban Nha chinh phục và đô hộ vào thế kỷ 16, thay thế sự cai trị của người Inca. Tới năm 1818, Chile tuyên bố độc lập khỏi Tây Ban Nha và nổi lên vào những năm 1830 như một nước cộng hòa độc tài tương đối ổn định. Vào thế kỷ 19, Chile đã chứng kiến sự tăng trưởng đáng kể về kinh tế và lãnh thổ, chấm dứt cuộc kháng chiến của người Mapuche vào những năm 1880 và giành được lãnh thổ phía Bắc trong chiến tranh Thái Bình Dương sau khi quốc gia này đánh bại Peru và Bolivia. Trong thế kỷ 20 đến những năm 1970, Chile chứng kiến một quá trình dân chủ hóa, gia tăng dân số và đô thị hóa nhanh chóng. Nhưng tới năm 1973, cuộc đảo chính lật đổ cánh tả do Augusto Pinochet đứng đầu được Hoa Kỳ hậu thuẫn đã diễn ra. Augusto Pinochet đã thiết lập chế độ độc tài quân sự cánh hữu kéo dài 16 năm, tới năm 1990, khiến hơn 3.000 người chết và mất tích. Cho tới ngày nay, Chile là một trong những quốc gia ổn định và thịnh vượng nhất ở Nam Mỹ và là quốc gia dẫn đầu về khả năng cạnh tranh, tự do kinh tế và thu nhập bình quân đầu người ở Mỹ Latin. GDP danh nghĩa năm 2020 của nước này đạt 252,76 tỷ USD. Theo đó, GDP bình quân đầu người là 12.990 USD, đứng thứ hai ở Nam Mỹ, chỉ sau Uruguay. Về hành chính, Chile được chia thành 16 vùng. Đây là đơn vị hành chính cấp 1 của đất nước. Các vùng này lại được chia nhỏ thành 56 tỉnh và 346 xã. Trong đó, Santiago là thủ đô và thủ phủ của tỉnh cùng tên. Diện tích của toàn bộ thủ đô chỉ là 23,2 km², với dân số là 404.000 người tính tới năm 2017. Còn dân số của toàn bộ tỉnh Santiago lên tới 5.330.000 người, trên một diện tích rộng 2.110 km². Rộng lớn hơn là vùng đô thị Santiago với dân số là 7.113.000 người. Mọi người thường nhầm lẫn thủ đô Santiago với Santiago de Chile. Mặc dù Santiago de Chile cũng được gọi là thủ đô và được quan niệm là một thành phố duy nhất, nhưng không giống với các thành phố lớn và khu vực đô thị khác trên thế giới, Santiago de Chile không phải là một đơn vị hành chính của đất nước. Nó thiếu một chính quyền đô thị chịu trách nhiệm quản lý mình. Phần lớn diện tích của Santiago de Chile nằm trong tỉnh Santiago và một phần của nó nằm ở các xã lân cận thuộc các tỉnh khác trong vùng đô thị, với tổng diện tích là 838 km² và có dân số là 6.258.000 người. Santiago de Chile tọa lạc ở độ cao 520 m so với mực nước biển, nằm ở trung tâm của Long chảo Santiago. Với nỗ lực phát triển không ngừng trong 2 thập kỷ gần đây, Santiago de Chile trở thành một trong những khu vực hiện đại và sôi động bậc nhất Mỹ Latin. Thành phố tự hào là nơi có nhiều trung tâm mua sắm sầm uất cùng những cơ sở hạ tầng ngoạn mục như tàu điện ngầm Santiago hay Costanera Norte, một hệ thống đường cao tốc Đông Tây dài 45 km di chuyển qua trung tâm Santiago. Bên cạnh đó, Santiago de Chile cũng là nơi sở hữu nhiều di tích lịch sử của đất nước như nhà thờ San Francisco và cung điện của La Moneda. Ngoài ra, Santiago cũng là trung tâm công nghiệp, tài chính của Chile. Nó đóng góp tới 45% GDP của đất nước. Về nhân khẩu học, chính phủ Chile không phân loại dân số theo sắc tộc. Thay vào đó, họ coi đây là một nhóm dân tộc thuần nhất. Nhưng theo các số liệu không chính thức, thì phần lớn dân số Chile thuộc hai nhóm sắc tộc chính là người da trắng và người mestizos. Có rất ít người châu Phi bị đưa đến Chile làm nô lệ trong thời kỳ thuộc địa, vì nền kinh tế đồn điền nhiệt đới dù phổ biến ở phần lớn tận thế giới nhưng không phổ biến tại Chile. Trong đó, người châu Âu chiếm 59% dân số. Nhóm dân tộc thứ hai là mestizos chiếm 25% dân số. Đây là nhóm dân tộc có sự pha trộn giữa người châu Âu và người da đỏ. Nó bắt đầu hình thành trong thời kỳ thuộc địa của hầu hết các nước Mỹ Latin. Nhóm dân tộc thứ ba là người bản địa Mapuche chiếm 9% dân số. Tiếp theo là người châu Phi chiếm 4%. Còn lại 3% là các nhóm dân tộc bản địa thiểu số như Amara, Diaguita, Quechua, Atacama,
Conla và một số dân tộc khác. Giống như hầu hết các thuộc địa khác của Tây Ban Nha ở Tân Thế Giới, tiếng Tây Ban Nha là ngôn ngữ chính thức của Chile, được 99,3% dân số sử dụng. Ngoài ra còn một số ngôn ngữ bản địa khác như tiếng Mapudungun, tiếng Aymara hay tiếng Rapa Nui. Về tôn giáo, Giáo hội Công giáo đã bị tách khỏi nhà nước từ năm 1925, khi Tổng thống Arturo Alessandri và Tổng giám mục Crescente Errázuriz đồng ý tách giáo hội khỏi nhà nước Chile trong hiến pháp. Nhưng cho tới nay, Công giáo vẫn có một số ảnh hưởng trong xã hội. Có tới 55% dân số theo Công giáo là Mã, còn Tin lành chiếm 13%. Ngoài ra, có tới 25% dân số theo chủ nghĩa vô thần và 7% dân số theo các tôn giáo khác. Về địa hình và khí hậu, do lãnh thổ trải dài theo chiều dọc, nên có thể chia lãnh thổ Chile thành 5 vùng địa lý chính, bao gồm vùng Viễn Bắc, vùng Cận Bắc, vùng Trung tâm Chile, vùng Phía Nam và vùng Cực Nam. Vùng Viễn Bắc, khu vực này kéo dài từ biên giới Peru đến sông Copiapó. Nó được đặc trưng bởi khí hậu khô cằn và chủ yếu được tạo ra từ cao nguyên Andean và sa mạc Atacama, một trong những khu vực khô hạn nhất trên thế giới. Trái ngược với hình ảnh cằn cỗi, đơn sắc mà hầu hết mọi người hay liên tưởng đến sa mạc, cảnh quan ở đây rất ngoạn mục, với những ngọn núi chằng chịt mang nhiều hình dạng, kích thước khác nhau. Mỗi ngọn có một màu sắc độc đáo, tùy thuộc vào thành phần khoáng chất cũng như khoảng thời gian trong ngày. Khu vực này cũng là nơi các tàu thám hiểm sao hỏa đã được thử nghiệm, và ba đài quan sát quốc tế tại đây là nơi dành cho những người đam mê ngắm sao trên khắp địa cầu. Vùng Cận Bắc, đây là vùng bán sơn địa, kéo dài từ sông Copiapó đến sông Aconcagua. Khu vực này đặc trưng bởi khí hậu bán khô hạn. Nó chỉ nhận được lượng mưa trung bình khoảng 25 mm trong 4 tháng mùa đông, còn lại hầu hết thời gian trong năm là không có mưa. Nhiệt độ trung bình vào mùa hè là 18,5 độ C và khoảng 12 độ C vào mùa đông. Tại đây, địa hình sa mạc nhường chỗ cho các thung lũng màu mỡ, thích hợp cho việc chăn nuôi gia súc và trồng cây ăn quả. Nổi tiếng nhất trong số này là thung lũng Elqui, được biết đến là nơi sản xuất rượu vàng có giá trị thương mại nhất ở phía Bắc Chile. Trung tâm Chile, nó kéo dài từ sông Aconcagua đến sông Biobío. Đây là vùng địa lý đông dân cư nhất của Chile, với 3 khu đô thị sầm uất: Santiago, Valparaiso và Concepción. Tại đây có khí hậu ôn đới địa Trung Hải và lượng mưa tăng đáng kể. Địa hình của miền Trung Chile bao gồm một dãy núi ven biển chạy song song với dãy Andes. Nằm giữa hai dãy núi là thung lũng trung tâm, nơi có những vùng đất nông nghiệp giàu có nhất cả nước. Ngoài ra, ở đây còn có những khu rừng già rộng lớn với vẻ đẹp kỳ vĩ. Trong đó, một số khu rừng già đã được danh làm công viên quốc gia. Khu vực phía Nam trải dài từ khoảng vĩ tuyến 37 độ Nam đến vĩ tuyến 43,4 độ Nam. Đây là nơi có nhiều hồ nước nhất Chile, được hình thành bởi hàng trăm con sông chảy xuống từ dãy Andes. Các hồ nước ở vùng này nổi bật với làn nước trong vắt màu ngọc lam. Hồ Todos Los Santos là một trong số đó. Nó được hình thành do các hoạt động băng giá và núi lửa. Từ vị trí của hồ, chúng ta có thể nhìn thấy ngọn núi lửa Osorno, Puntiagudo và Chonado. Khu vực Cận Nam trải dài từ vĩ tuyến 43,4 độ Nam xuống tới cực Nam của mũi đất Capejon. Khu vực này có khí hậu lạnh, ẩm ướt và lượng mưa dồi dào. Địa hình của nó được đặc trưng bởi các dãy núi hùng vĩ, hoang sơ, những dòng sông băng và đồng cỏ tràn cừu rộng lớn. Câu cá, du lịch và chăn nuôi gia súc là những hoạt động kinh tế chính trong khu vực này. Do dân cư thưa thớt, khoảng cách địa lý và địa hình hiểm trở nên việc tiếp cận khu vực này bằng đường bộ còn hạn chế, chủ yếu là dùng đường hàng không và đường biển. Ngoài ra, lãnh thổ Chile còn kéo dài về phía Tây đến tận vùng Polynesia. Quần đảo được biết đến nhiều nhất là đảo Phục Sinh với dân cư 2.800 người, nằm cách cảng đại lục Caldera của Chile khoảng 3.600 km. Đảo Phục Sinh là cửa ngõ vào Thái Bình Dương của Chile. Nó nổi bật với 867 tảng đá nguyên khối được chạm khắc tinh xảo, nhiều tảng đá có thể cao tới 20 m. Ngoài ra còn có quần đảo Juan Fernández, là nơi thủy thủ Alexander Selkirk, một sĩ quan hải quân của Scotland, đã sinh tồn trong 5 năm khi ông bị thuyền trưởng của mình bỏ rơi trên hòn đảo không người từ năm 1704 đến năm 1709. Nhưng cuộc phiêu lưu của ông đã truyền cảm hứng cho cuốn tiểu thuyết nổi tiếng của Daniel Defoe là Robinson Crusoe. Về hệ thống sông ngòi, do đặc điểm của lãnh thổ, các con sông ở Chile thường có chiều dài ngắn và dòng chảy xối xả, không thích hợp cho giao thông đường thủy. Chúng thường chảy từ dãy Andes đến Thái Bình Dương. Sông Loa là con sông dài nhất ở Chile với chiều dài 440 km. Đứng thứ hai là sông Biobío với 380 km. Ở trung tâm phía Bắc của đất nước, sông Elqui, sông Aconcagua, Manpo và sông Maule là những con sông có tầm quan trọng về nông nghiệp. Về tài nguyên thiên nhiên, là một quốc gia đa dạng về địa lý, Chile rất giàu các mỏ khoáng sản, rừng tự nhiên, tài nguyên biển và các nguồn năng lượng.
Khoáng sản quan trọng nhất của đất nước này là đồng. Chile là nhà sản xuất đồng hàng đầu thế giới. Người ta ước tính rằng 34% sản lượng đồng được sản xuất trên thế giới đến từ Chile. Đất nước này bắt đầu khai thác đồng từ trước thời kỳ thuộc địa. Hầu hết các mỏ đồng nằm ở khu vực phía bắc của Chile, trong sa mạc Atacama. Bên cạnh đó, rừng cũng là tài nguyên thiên nhiên quan trọng của Chile, với gần 14% doanh thu xuất khẩu của quốc gia này đến từ ngành lâm nghiệp. Ngoài ra, với đường bờ biển dài thứ hai ở Nam Mỹ, Chile có một ngành công nghiệp đánh bắt cá phát triển. Cá sau khi được đánh bắt sẽ được chế biến trong nhà máy và xuất khẩu sang các nước châu Âu, Hoa Kỳ và một số quốc gia Nam Mỹ. Cuối cùng, hãy cùng 5 phút thôi khám phá một số địa điểm du lịch nổi tiếng ở Chile. Thành phố Valparaiso. Thành phố này nằm trên bờ biển Thái Bình Dương của khu vực miền Trung Chile. Nó được biết đến với những ngôi nhà màu sắc rực rỡ, văn hóa phóng túng và tầm nhìn tuyệt đẹp ra bờ biển. Được xây dựng trên hàng chục sườn đồi dốc nhìn ra Thái Bình Dương, Valparaiso tự hào có mê cung đường phố và những con hẻm lát đá cuội như một di sản văn hóa và kiến trúc của đất nước. Thành phố Arica ở cực bắc của Chile. Đây là nơi lý tưởng cho các hoạt động thể thao dưới nước, bao gồm bơi lội, lướt ván, lặn biển, câu cá và dù lượn. Ngoài ra, khách du lịch có thể đi bộ xuyên rừng, ngắm động vật hoang dã hoặc đua xe địa hình. Đảo Chiloé. Đây là hòn đảo lớn nhất ở miền Nam Chile. Nó được biết đến với 150 nhà thờ gỗ, được xây dựng từ thế kỷ 17 và 18, cùng với những ngôi nhà sàn đầy màu sắc nằm rải rác trên mép nước. Ngoài ra, chúng ta cũng có thể ghé thăm một số địa điểm khác như sông băng San Rafael Glacier, vườn quốc gia Lausa, vườn quốc gia Torres del Paine, công viên Pumalin, đài tưởng niệm tự nhiên Los Pingüinos, sa mạc Atacama và thung lũng tuyết Valle Nevado. Vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá đất nước Chile. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.